Xin chào các bạn, sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách lắp đặt đầu phát connector cho triển khai thuê bao FTTH và truyền hình trên nền GPON. Và như các bạn đã biết, quy định cho triển khai thuê bao trên nền GPON thì chúng ta sẽ phải sử dụng 100% phát connector cho hàn nối tại tủ thuê bao và tại nhà khách hàng. Ngay từ đầu, nếu như các bạn nắm được các thao tác lắp đặt phát connector một cách chính xác và kỹ càng thì chúng ta sẽ có thể hạn chế được lỗi kỹ thuật, nâng cao được chất lượng mạng lưới và hạn chế được sự lãng phí vật tư. Trước khi đi vào thi công, chúng ta sẽ cần có những công cụ và dụng cụ như sau. Dao cắt chính xác, kìm tuốt, kìm cắt, kéo, cồn và giấy, adapter, các đầu phát connector. Trước khi đi vào thi công chi tiết, tôi xin được giới thiệu về đầu phát connector trên nền GPON. Có những đặc điểm như sau, đó chính là vỏ nhựa màu xanh lá cây, khác với đầu phát connector trên nền AON là có vỏ nhựa màu xanh da trời. Tiếp theo đó chính là đầu xứ của phát connector trên nền GPON thì sẽ được vát 8 độ. Còn đối với phát connector trên nền AON thì đầu xứ đã được mài bằng. Về kỹ thuật thì chúng ta sẽ cần lưu ý một số những đặc điểm như sau. Yêu cầu kỹ thuật mỗi một đầu phát connector thì phải suy hao là nhỏ hơn hoặc bằng 0,5 dB. Thứ hai là chúng ta sẽ cần phải sử dụng cồn và giấy để vệ sinh sợi quang trước khi cho vào dao cắt chính xác. Thứ ba là chúng ta sẽ phải tuốt và cắt vỏ cáp theo đúng như khoảng cách mà hướng dẫn. Thứ tư là mỗi một đầu phát connector này thì chúng ta sẽ có thể tái sử dụng lớn hơn hoặc bằng 5 lần. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ phải vệ sinh thật là sạch đầu xứ trước khi cắm vào coupler tại tủ thuê bao hoặc là thiết bị đầu cuối ONT tại nhà khách hàng. Sau đây chúng ta sẽ đi vào thi công sản phẩm connector của 3M. Đầu tiên chúng ta sẽ dùng kéo để tách sợi dây gia cường. Các bạn lưu ý là tại tủ thuê bao thì chúng ta sẽ cắt sợi dây gia cường sát với mép của ống màu vàng. Còn tại nhà của khách hàng thì chúng ta sẽ tách sợi dây gia cường ra khỏi bụng cáp khoảng 1-2 mét để dây cáp của chúng ta có thể mềm dẻo. Dùng kìm cắt dây gia cường. Trước khi tách vỏ cáp để lấy sợi quang thì chúng ta sẽ phải cho chuôi của phát connector vào trước để tránh trường hợp sợi quang sẽ va vào chuôi làm suy hao. Tiếp theo chúng ta sẽ tách lấy sợi cáp. Chúng ta sẽ tách vỏ cáp khoảng 5 cm. Và dùng kéo cắt vỏ cáp. Lưu ý là chúng ta sẽ phải cắt thật khéo sao cho không làm gãy sợi quang. Chúng ta sẽ sử dụng adapter của AJW để cắt cho sản phẩm của 3M. Và chính vì khoảng cách của sản phẩm 3M đòi hỏi là cắt 24mm nên chúng ta sẽ đặt vào đúng vạch 24 ở trên adapter. Sau đó chúng ta sẽ dùng kìm tuốt sợi quang. Sử dụng giấy và cồn để vệ sinh sợi quang. Sau khi vệ sinh sợi quang, chúng ta sẽ cắt sợi quang bằng dao cắt chính xác. Trước khi đặt adapter vào thì chúng ta sẽ phải tháo thước ở trong dao cắt chính xác ra. Đặt adapter vào. Cắt.
Và tiếp đến chúng ta sẽ lắp sợi quang vào đầu phát connector. Tay phải chúng ta cầm dây cáp, tay trái cầm thật chắc chắn phát connector. Sau đó chúng ta sẽ tì tay và đưa thật là cẩn thận sợi quang vào trong phát connector. Tránh trường hợp bị run tay làm cho sợi quang chạm vào thành của phát connector sẽ gây ra mẻ đầu sợi quang và làm suy hao cao. Chúng ta sẽ đẩy sợi quang đến khi nào thấy sợi quang cong lên một chút thì chúng ta sẽ chốt khóa phát connector lại. Sau đó chúng ta sẽ kéo giãn sợi quang ra. Sau khi kéo giãn sợi quang, tay trái của chúng ta sẽ giữ phát connector và tay phải chúng ta sẽ đẩy chuôi lên trên. Vặn chuôi lại. Sau đó lắp vỏ nhựa. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành công việc lắp phát connector. Một điểm cần lưu ý đó chính là khi vặn chuôi thì các bạn chú ý phải vặn sao cho sợi quang ở bên trong được giãn ra. Chứ nếu sợi quang mà cong lên thì lâu ngày sợi quang sẽ có thể bị gãy. Để tái sử dụng chúng ta sẽ thực hiện những thao tác như sau. Trước tiên thì chúng ta vẫn phải lắp nắp bảo vệ đầu xứ. Sau đó chúng ta sẽ ấn mạnh đầu phát connector. Tháo vỏ nhựa màu xanh. Tháo nắp bảo vệ đầu xứ. Sử dụng tool mở. Chúng ta sẽ đặt tool mở vào thân của phát connector sao cho 3 chân ở trên tool mở thích ứng với 3 khe ở trên đầu phát connector. Ấn mạnh. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ vẫn phải giữ tool mở ở trên thân của phát connector và tháo chuôi. Sau đó chúng ta sẽ từ từ rút sợi quang ra. Còn bây giờ sẽ là các thao tác lắp đặt phát connector đối với sản phẩm của AJW. Đầu tiên thì các bạn sẽ lắp chuôi luồn qua dây cáp. Sau đó chúng ta sẽ tách vỏ cáp để lấy sợi quang. Chúng ta cũng sẽ tách khoảng 5 cm. Tiếp theo chúng ta sẽ đặt sợi cáp vào adapter. Các bạn lưu ý là chúng ta sẽ đặt vào vạch số 18 trên adapter. Dùng kìm tuốt. Dùng giấy và cồn để vệ sinh sợi quang. Sau khi vệ sinh sợi quang thì chúng ta sẽ sử dụng dao cắt chính xác để cắt sợi quang. Tháo bỏ thước có sẵn ở trong dao cắt. Và ở công đoạn này thì chúng ta có thể đặt luôn adapter vào dao cắt hoặc cũng có thể lật ngược lại. Sau khi cắt sợi quang xong thì chúng ta sẽ tiếp tục đến với các thao tác để có thể lắp phát connector. Hai tay chúng ta giữ phát connector và dây cáp thật là chắc chắn. Đưa sợi quang vào thật là cẩn thận. Khi thấy sợi quang hơi cong lên thì chúng ta sẽ đẩy khóa của phát connector lên trên. Sau đó chúng ta duỗi sợi quang ra thật thẳng rồi mới chốt bản lề. Tiếp theo chúng ta sẽ đẩy chuôi lên trên và vặn chuôi. Và cuối cùng chúng ta sẽ lắp vỏ nhựa. Như vậy là chúng ta đã thực hiện xong các thao tác để có thể lắp phát connector đối với
loại phát connector của hãng AGW. Đối với việc tái sử dụng phát connector thì chúng ta cũng sẽ thực hiện các thao tác ngược lại với lúc chúng ta lắp đặt phát connector. Đầu tiên thì các bạn lưu ý là đầu xứ vẫn được đậy nắp bảo vệ. Ấn mạnh. Tháo vỏ nhựa. Giữ nguyên nắp bảo vệ đầu xứ. Sau đó chúng ta sẽ kéo khóa xuống phía dưới. Vặn chốt. Mở bạt lề. Và từ từ rút sợi quang ra. Tôi xin được đưa ra một số những lỗi thường gặp khi chúng ta thực hiện các thao tác như sau. Đầu tiên đó chính là tuốt và cắt sợi quang sai quy định. Đối với sản phẩm của 3M thì tổng độ dài của tuốt và cắt sợi quang là 34mm. Còn đối với sản phẩm của AGW thì tổng độ dài của tuốt và cắt sợi quang là 28mm. Nếu như chúng ta tuốt và cắt sợi quang để cho sợi quang của chúng ta ngắn hơn so với quy định thì sẽ xảy ra trường hợp là sợi quang sau khi chúng ta cắt sẽ không tiếp xúc được với sợi quang nằm trong thân của phát connector. Còn nếu như sợi quang mà dài hơn so với quy định thì sẽ xảy ra trường hợp là sợi quang của chúng ta sẽ cong quá, gây ra sợi quang sẽ bị gãy hoặc là chuôi của chúng ta sẽ không ôm được tới thân. Lỗi thứ hai đó chính là các bạn thường xuyên là quên không cho chuôi vào dây cáp trước khi chúng ta cắt sợi quang.